Là cái dĩa hủ qua xào hột vịt của mình nè các bạn. Đó. Bạn giống y rang như cái hột vịt mặn ha. Mình thay bằng đó, rất là hấp dẫn. Để mình ăn thử nó như thế nào nha các bạn. Hủ qua thì nó cũng đã vừa ăn rồi các bạn. Gia vị của mình gì thì nó cũng đã vừa ha. Còn hủ qua thì nó còn giòn, đắng nhẹ, hòa quyện với lại cái tàu hũ mình ha, nó hơi béo béo nữa các bạn. Chấm với lại một ít nước tương nữa ha, nước tương dầm ớt ha, rất là ngon các bạn ơi. Các bạn muốn biết mình làm như thế nào á thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là khổ qua ha. Đây là khổ qua này các bạn. Mình có đây là 2 trái khổ qua ha. Mình cũng đã rửa sạch sẽ, mình móc ruột của nó ra rồi nè các bạn. Mình sẽ làm cái hủ qua xào hột vịt nha các bạn, nhưng mà chay nha. Cái phần này là mình có một cọng hành ha. Đây là một miếng tàu hũ này để chúng ta sẽ làm hột vịt nha các bạn. Thì gia vị thì chúng ta cần có là đường nè, một ít màu điều nè, muối với bột ngọt nè. Còn đây là tiêu nha các bạn. Bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Thì trước tiên chúng ta sẽ đi xắt cái hủ qua này ra trước nha các bạn. Mình cắt mỏng ha. Các bạn xắt như vậy cho đến hết hai cái phần trái hủ qua của mình ra nha các bạn. Cái có nhiều chỗ thì nó gọi là mướp đắng nha các bạn. Còn mình ở đây thì mình kêu bằng hủ qua ha. Cái hủ qua này thì các bạn lựa cái trái mà nó nở cái rai nó ra nhiều quá ha. Nở cái rai nó ra nhiều thì nó sẽ không có bị đắng ha. Các bạn mà để mấy cái trái mà cái gai của nó mà nở ít á, cái phần này nè các bạn, nó mà nở ít ha thì nó sẽ hơi đắng nha các bạn. Còn nó có một loại nữa là cái hủ qua gừng á, nó rất là đắng nha các bạn, nó đắng hơn cái hủ qua đèo của mình nữa đó. Rồi cái phần củ qua mình đã sắc xong rồi nè các bạn, nhiều ha. Tới cái miếng tàu hũ này ha. Tàu hũ này thì chúng ta lấy tàu hũ trắng nè các bạn. Các bạn đừng có lấy tàu hũ non nha. Tàu hũ thường của mình á, bán đầy ở nhóc đầy ngoài chợ các bạn. Nó không có già mà nó không non ha, mà cũng không bị cứng không. Cái này thì mình đã luộc xong rồi nè. Mình đã dằn cho nó ráo nước luôn rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ tán nhuyễn nó ra ha. Rồi mình ướp cái phần tàu hũ này nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã tán mịn này nè các bạn ha. Bây giờ mình sẽ ướp nó nha. Mình cho vô đây là một muỗng đều đều nha các bạn, một muỗng canh này ha. Một phần tư muỗng cà phê muối nha các bạn. Mình cho ít thôi, đừng một lát nữa mình còn nêm lại cái phần hủ qua ha. Và 1/4 muỗng cà phê bột ngọt luôn. Một muỗng đường nha các bạn. Lấy cái muỗng nhỏ này nè.
muỗng tiêu, muỗng nhỏ luôn nha các bạn. Mình sẽ trộn nó đều hết ha. Rồi, các bạn trộn gì rồi xong rồi khoảng chừng 5 phút nha các bạn, rồi mình hãy đem xào nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi xào cái phần hủ qua thôi các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên bếp ha, để cho chảo mình nó nóng thì mình sẽ cho dầu vô nha các bạn. Rồi chảo mình nóng, mình cho một ít dầu vô. Rồi dầu của mình nó nóng thì mình cho cái gốc hành này vô khử cho thơm nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho phần hủ qua này vô ha. Các bạn hạ lửa bớt xuống nha. Để các bạn để lửa lớn quá thì hủ qua của mình nó sẽ rất là mau chín. Nó chín mà nó mềm nó sẽ không ngon nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối nữa, và 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. Một muỗng đường nữa đó. Mình sử dụng muỗng này. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần hột vịt của mình vô ha. Các bạn cái món này các bạn thấy đơn giản không? Rất đơn giản, rất là màu ha. Rồi bây giờ giờ mình sẽ cho vào đây hành lá nha các bạn. Nó đã được rồi nè các bạn. Các bạn nhìn thấy giống cái mình xào hột vịt không? Rồi bây giờ mình sẽ cắt hành lá để vô. Rồi bây giờ mình chỉ cần xào cái hành lá mình cho nó héo nữa là được rồi đó các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây một ít tiêu nữa nha. Rồi bây giờ cái món hủ qua mình xào hột vịt nó đã hoàn thành rồi các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha. Các bạn thấy giống không?